Xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Ờ, Phải nói rằng là hôm nay thì báo Thanh niên có một cái bài viết mà gây rất là gây rất là nhiều cái ý kiến các anh chị. Mặc dù là báo viết là tiêu đề là khán giả tẩy chay đòi ngưng chương trình phát sóng của chương trình và cái phần mà thi thách thức danh hài á, về những cái tập cuối á các anh chị, thì thực sự mình rất là băn khoăn. Nói gì nói thì cũng rất băn khoăn, tại vì có hai cái luồng ý kiến nó trái ngược nhau. Mặc dù báo đưa ra là hai cái luồng ý kiến chứ không phải một luồng, mặc dù lấy cái tweet đó là rồi tẩy chay ngưng chương trình, nhưng mà vẫn có những dẫn luận phản biện lại với nhau. Thì nó sẽ như thế nào thì mình chỉ lướt tóm lược sơ cho các anh chị xem một tí nha. Xin chào ký sự Nam Dược, một tí thôi, không nhiều đâu. Ví dụ như là đoạn này các anh chị, có một đoạn trích như thế này nè. Ở trên là phần bài viết là nói về vấn đề là năm chú tiểu ấy thôi ha. Còn bây giờ là Bác Huy xin coi, đúng rồi đây, một tài khoản bình luận: tôi hy vọng nhà đài tạm thời nên ngưng phát sóng tập năm chú tiểu khi năm chú bé khi mọi chuyện chưa rõ ràng, ảnh hưởng đến lòng tin của khán giả xem đài, gây hoang mang dư luận. Rồi tiếp tục một tài khoản khác: mong lãnh đạo nhà đài nên cân nhắc việc đưa ra chương trình năm đứa trẻ con này lên sóng vì họ đang lừa dối cộng đồng. Đó, mình đọc nguyên văn các anh chị của cái bài báo viết: chỉ cần nhà đài còn phát sóng những chương trình gì liên quan đến nhóm này thì tôi và gia đình tôi chắc chắn sẽ không bao giờ xem chương trình gì của nhà đài nữa. Một cư dân mạng thẳng thắn: đã lỡ sai rồi thì không nên sai thêm nữa. Lúc trước không biết thì không ai nói, chứ bây giờ báo chí đã lên tiếng mà vẫn ủng hộ họ thì không chấp nhận được. Một người khác nêu quan điểm như vậy. Bên cạnh đó thì có những ý kiến phản hồi như thế này, là những ý kiến này là sẽ bảo vệ các cháu. Là nhiều khán giả cho rằng sự ồn ào này là do chuyện của người lớn, trong khi nhóm thí sinh này là khá nhỏ và không hề liên quan. Thậm chí một bộ phận còn khẳng định sẽ tẩy chay cũng rồi tẩy cái này nữa các anh chị, nên chương trình cắt sóng phần thi này, nếu chương trình cắt sóng phần thi này rồi đó là một vài cái phản biện ngược trở lại. Thì bây giờ cái việc đó nó đã sự thật là các anh chị cũng đã thấy rồi, là cái việc của người lớn thì mình không quan tâm, nhưng mà hiện tại bây giờ là có hai cái luồng tranh luận với nhau, hai cái luồng đả kích nhau. Là một cái là cái việc mà cái thông tin của năm chú bé giờ hiện tại chưa có rõ ràng, cho nên nếu chúng ta mà đưa ra quay ra thì chẳng khác nào là, mặc dù là từ lúc đó cho tới từ lúc mà sau khi cái video mà quay về anh Khương Dừa có gọi điện thoại cho nhóm ở gọi là gì, Thiền Am bên bờ vũ trụ, thì từ lúc đó anh xóa luôn video đó luôn, coi như là không thấy bất cứ thông tin nào đưa từ các cái kênh đó nữa các anh chị. Mình lên mình coi trên kênh của anh Khương Dừa thì không còn thấy anh đưa tất cả thông tin về nơi Thiền Am bên bờ vũ trụ nữa. Con chào cô Màu nha. Lấy quyền gì mà tẩy chay mấy cháu có tội gì? Ho ta ơi, giờ mình cũng chưa có biết, mình đọc cái bài báo vậy cho nên mình lên mình chia sẻ với các anh chị cái thông tin này. Thứ nhất. Cái thứ hai là theo quan điểm để cho các anh chị rộng đường bằng có thể là trao đổi với nhau nên hay không nên. Còn mình đứng vai chương trình, mình hãy thử đặt vai mình vào người làm chương trình thì điều gì họ đang gặp phải, vướng phải cái gì các anh chị.
Thì Phát Huy muốn đưa ra cái thông tin như vậy để chia sẻ đến các anh chị. Thì rõ ràng quay lại cái vấn đề mà nãy Phát Huy đang chia sẻ đến các anh chị, đây là rõ ràng những cái từ lúc tới đó tới giờ mình không thấy bên người đại diện mình, bên Coleman cũng như bên anh Khương Dừa là trước đó có làm những cái video đến chia sẻ đến tận Tỉnh Thất Bồng Lai, hay còn gọi là Thiền Am bên rờ vũ trụ bây giờ hiện nay đó các anh chị. Mấy cái nick ảo làm ơn ha, Liên Cô anh lên tào lao, viết tào lao không à. Rồi thì mình thấy là rõ ràng, mình mời cái nick này ra đi chứ tự nhiên cái vô không nói gì hết mà vô nhấn viết lên tào lao là viết là toàn nick ảo không. Anh chị thấy rằng là rõ ràng là từ lúc đó tới giờ chúng ta không thấy gì hết, chúng ta không thấy gì hết nữa về vấn đề là cái thông tin mà có sự liên đới giữa bên Điền Quân với Thiền Am Member, bên chỗ Thiền Am là cái thứ nhất. Rồi cái thứ hai là không biết, thường á các anh chị để ý những cái tập mà cứ tập này xong sẽ có một đoạn trailer của tập trước, của tập tiếp theo. Tập 12, 13, 14 vừa rồi đều có trailer hết. Thì sau tập 14 chỉ có là sẽ phát sóng vào thứ Tư tới này đó, là tập 15, chỉ có nhiêu đó thôi, không có trailer khác các anh chị. Nó khác hoàn toàn so với những tập mà trước đó, tập 12, 13, 14 của chương trình. Vì cái này là tại tập 12 đã thông báo cái trailer của đêm gala, cho nên bây giờ chương trình là đêm gala các anh chị, là gala, cho nên là không thấy các anh chị ha. Không thấy thì mình thấy đó là cái mà các anh chị có thể kiểm chứng được đó. Rồi bây giờ là thêm một bài báo mà các anh chị xem gọi là báo chính thống đó, gọi là báo chính thống bởi vì đây là báo thanh niên, báo tuổi trẻ, báo pháp luật, các anh chị được định nghĩa các anh chị chính thống. Còn báo công lý xã hội thì các anh chị có những anh chị nói là không là báo chính thống, thì thôi thì em cũng không tranh cãi về vấn đề này. Em chỉ nói rằng là báo thanh niên có một bài viết như vậy. Thì tại sao hôm nay họ lại viết cái bài này trước khi mà chuẩn bị tới cái vài ngày nữa là chuẩn bị phát sóng đó. Rồi, và đương nhiên trong báo thì họ đưa ra hai luồng dư luận, nhưng cái tích ở trên đầu mình thấy là nó đã khẳng định cái điều mà họ muốn nói, là ba cái yếu tố các anh chị. Rồi cái thứ tư nữa, bây giờ đặt trường hợp là mình đang đứng bên nhà sản xuất chương trình. Dạ cô Màu, em sẽ cố gắng thông tin những cái thông tin mà liên quan tới. Rồi thì bây giờ hãy xem thử các anh chị, mình đặt vào cái nhà sản xuất chương trình thì có phải là bây giờ Điền Quân đang ở gọi là tiến thoái lưỡng nan các anh chị? Nếu mà các chương trình thì phải đưa ra lý do nó liên quan tới vấn đề của chương trình thì mới cắt được. Còn nếu mà chỉ vì một lý do hay là nhiều khán giả yêu cầu cắt thì có thể sẽ không thuyết phục. Còn nếu mà phát chương trình thì sẽ như thế nào? Bởi vì phát chương trình lên mà nó lại liên đới tới cái người mà quản trị cái nhóm này, thì bản thân ở trong cái comment, trong cái comment mà trong cái bài phản biện đó của mọi người đó là yêu cầu phát, và lý do mà đưa ra là chuyện của người lớn, là chuyện của người lớn,
còn các cháu không có liên quan. Thì rõ ràng một phần nào đó họ thừa nhận rằng có vấn đề về người lớn, chứ không phải là hoàn toàn là họ không chấp nhận. Có nghĩa là họ vẫn chấp nhận là có một số vấn đề liên quan tới người lớn, và những cái vấn đề lùm xùm xảy ra là của người lớn chứ không phải trẻ em đó, và họ yêu cầu là phát vì cái vấn đề đó là vấn đề của người lớn. Vậy đồng nghĩa với việc là họ cũng thừa nhận một phần nào đó liên quan tới người lớn các anh chị. Vì vậy cho nên Điền Quân bây giờ ở trong cái tư thế là tiến thoái lưỡng nan. Chúng ta đang đứng ở vai, nếu mà thử đứng vai nhà làm chương trình và nhà đài. Ở Điền Quân thì làm nhà đài, làm chương trình thôi các anh chị, quan trọng là nhà đài này nhà đài này các anh chị, đó là cái người mà chỉ gọi là gì, thu lấy cái chương trình đó của một cái tổ chức chuyên gia làm truyền thông, đó là công ty Điền Quân, để mà họ phát sóng. Thì bây giờ họ phải làm việc với Điền Quân để mà làm sao tiếp tục phát hay là không phát đây này, đây mới là quan trọng. Câu từ trong tiết mục có vấn đề. Mình không biết nữa Mai Phương ơi, không biết là có vấn đề gì không ạ? Dạ thì em không có nói là mấy bé có tội đâu đó, nhưng mà vấn đề là cái vấn đề bây giờ là vì cái này nó liên quan tới rất nhiều người, và chương trình này nó là một trong những chương trình mà cũng gọi là gây được sự quan tâm đến rất nhiều khán giả trong và ngoài nước đó, không chỉ về mặt nguyên lý các anh chị, về mặt lý và mặt bất cứ chương trình nào thì nó luôn luôn mang cái tính, thứ nhất, nếu nó giải trí thì bản chất của nó là một chương trình giải trí, nhưng nó luôn luôn cộng thêm với truyền thông là nghĩa là đưa cái vấn đề giải trí đó vào một cái nguồn làm cho cộng đồng, làm cho tính truyền thông nó mang tính tích cực cho xã hội đó. Bất kể nhà đài nào cũng phải vậy đó các anh chị, trừ những cái gọi là cơ sở phát thông truyền thông cá nhân, còn vào đây nó thuộc quản lý nhà nước thì buộc họ phải gọi là gì, làm gì làm, anh chơi hay là làm việc gì bất kể cũng luôn mang gọi là tính truyền thông, và đương nhiên cái tính đó phải là mang tính tích cực đó, hoặc là theo sự dẫn dắt của ban tổ chức, của ban biên tập của nhà đài đó. Luôn luôn trong đó có cái chương trình đi kèm, các cái nội dung đi kèm các anh chị để ý coi, nếu mà những chương trình mà nó có vui cỡ nào nữa mà nó không mang cái tính giá trị thì chắc chắn nhà đài không bao giờ phát đâu các anh chị đó. Thì vậy cho nên là họ phải cân nhắc cái việc mà họ đưa ra, mặc dù là nó là mang tính giải trí thôi, đây là chương trình giải trí thôi chứ không có gì hết, nhưng mà luôn luôn ở trong đó có sự, luôn luôn phải có sự thay đổi, làm thay đổi bản chất, làm tăng thêm giá trị cho cộng đồng. Đó là vấn đề nhà đài. Cho nên có những chương trình hài rất là hay các anh chị, trên sân khấu các anh chị cười ngã nghiêng cái ruột luôn, nhưng mà những chương trình đó có thể nhà đài không bao giờ đưa lên. Đó thì cái đó là khác biệt nha các anh chị. Giải trí thuần phong và giải trí trên truyền thông nó khác của những nhà đài, nó khác các anh chị ha. Rồi thì quay lại cái vấn đề đó để cho anh chị hiểu rằng là nếu đứng vai cái bên mà Điền Quân và bên nhà đài thì đây phải nói là một bài toán thực sự là khá nan giải. Vì hiện tại cái thông tin mà nó chưa có rõ ràng, nó chưa cụ thể, nó chưa có cái gì hết đó, mà nếu mà rất là ngắn nha các anh chị, vì trong vòng còn 2-3 ngày nữa thôi đó. Thứ hai này thì như cô Màu đã nói đó, là sẽ có rất nhiều thông tin mà bên cơ quan điều tra sẽ công bố. Có người mạnh miệng nói rằng là thì ra tòa cái đó không phải các anh chị, không có phải. Thứ hai này là bắt đầu là sẽ có sự công bố rõ ràng, và đương nhiên ai làm cái gì thì người ta sẽ chịu trách nhiệm cái đó. Thì đương nhiên từ đây tới đó chương trình phải chạy ekip các anh chị, không phải đùa. Phải, nếu mà đã lên sóng là buộc phải làm
ngay bây giờ thật sự đã có chương trình phải đưa cho nhà đài rồi các anh chị. Chỉ cần là tới đó là người ta chỉ bóc phát thôi ha, chứ không có cái vụ mà thay đổi nữa đâu. Thì đó là bên Điện Quân phải đưa cái thông tin đó đưa cho nhà đài đó, chứ không phải đùa. Cho nên đây là bây giờ là một trong những cái mà nếu mà có sự thay đổi là bắt đầu là phải làm dập mặt ngày đêm đó các anh chị, phải edit làm cho nó phù hợp rồi, rất là nhiều cái chứ không phải đùa đó. Thì rõ ràng ở đây chúng ta sẽ thấy nếu sự cố sẽ xảy ra, nếu mà có yêu cầu thì chắc chắn phải có sự xem xét. Mà xem xét như đây thì họ sẽ là một trong những người cực khó. Chứ còn theo mình thì năm bé thì không có vấn đề gì hết á. Bé rất là vui, không phát bé cũng cười, có phát bé cũng không sao, cũng không ảnh hưởng đó. Tại vì có phát hay không phát đó là cho khán giả xem thôi, chứ đối với các bé là đã xong rồi các anh chị. Các bé đã diễn xong cách đây lâu rồi, chứ không phải bây giờ nữa đâu phải là phát trực tiếp đâu mà bây giờ là không cho phát nhưng mà các bé đã làm xong hết tất cả mọi thứ rồi. Và đương nhiên cái chương trình này đã ghi hình lâu rồi các anh chị, chứ là cũng gần cả tháng hơn rồi đó các anh chị, chứ không phải là mới ra đâu. Cho nên các anh chị đừng có nhầm tưởng là không cho phát là sẽ thiệt thòi cho các bé nha các anh chị. Đối với các bé bây giờ là xong rồi, tại ghi hình xong hết rồi. Còn vấn đề chỉ có phát nội dung hay không phát nội dung thôi ha. Cho em một chút xíu, em thấy nãy giờ em lo nói mà em thấy comment quá trời em chưa đọc được. Dạ thì cái này á là bây giờ á, nói thật với các anh chị là bây giờ Điền Quân cũng là một trong những người mà đang, đúng là nói như kiểu anh HNT này nè, là thật sự là đang rất là mệt mỏi vì dính vô vụ này bởi vì cái này nó vô tình trước kia đó thì nó, bởi vì cái thông tin này nó gắn liền các cháu này đi thi thứ 2 năm rồi các anh chị, mà năm nào cũng ẵm giải hết đó, năm nào cũng ẵm giải hết, và năm nào cũng công bố là năm chú tiểu, gọi là năm chú tiểu năm chú tiểu là mồ côi đó, và không ai đưa thông tin đó, chính là Điền Quân đưa. Vì vậy cho nên bây giờ nếu mà có sự thật xảy ra đối với các cháu là có sự công nhận khác, thì rõ ràng là những thông tin trước Điền Quân có phải là đang bị gặp rắc rối không các anh chị đó. Và một cơ sở truyền thông như vậy, rồi những cái video mà chẳng hạn như anh Coleman đến rồi đến nói chuyện với cụ ông, xong rồi là nhận nuôi các cháu vì lý do là quá tội gì đó mình có thấy nói về vấn đề hội đàm đó các anh chị đó. Rồi chẳng hạn như là có sự trao đổi thân mật thân thiết, rất là thân thiết giữa anh Khương Dừa với bên chỗ mà Thiền Am đó. Thì rõ ràng là khi mà nghe nói Thiền Am bị hoạn cái nạn cái là tự anh nói là có chỗ giúp đỡ liền, có nghĩa là chứng tỏ là có mối thân quen thuộc, bởi vì mình nghĩ là cũng vì các cháu đó, cũng vì các cháu, tình yêu mà dành cho các cháu nó rất là tuyệt vời đối với hai cái người mà gọi là quyền lực nhất ở công ty giải trí này đó. Thì rõ ràng đương nhiên nó sẽ có sự ưu ái, nhưng mà bây giờ là có những thông tin nó đối lập với, và nó ngược với cái niềm tin trước đó của ngay cả hai người này, thì nó không phải là một trong những cái mà không, những cái là chuyện bình thường nữa. Thì bây giờ là không biết sẽ ra sao, nhưng mà theo ý kiến cá nhân của Phát Huy thì cứ đã làm chương trình rồi thì cứ phát ở đây
thì kèm với trước đó phải có một cái chương trình ý kiến trao đổi, là nói thẳng sự thật, có thể là nói thẳng sự thật là có nên có một số thông tin như nước này ABCD rồi đó, rồi phải nêu cái ý kiến chính luận của bên cơ sở Điền Quân. Đó là tôi cho là ABCD như này, nó có liên quan tới hay không, dựa vào đó nên tôi vẫn tiếp tục chương trình. Vì chương trình này nó ABCD gì đó, giải thích ABCD gì đó, đó là theo Phát Huy. Bởi vì cái chương trình này nếu đi cho cùng đi nữa thì nó cũng chỉ là tính giải trí là cao nhất, chứ không phải là không có mang tính gì khác ngoài cái tính giải trí. Bởi vì cái việc này á, nội dung thật sự chỉ là làm cho hai cái ông giám khảo cười thôi các anh chị đúng không? Mà ông cười thì nó mang đặc thù lắm, lúc ổng tục lét ông cười cũng được, cái lúc ổng tự cười cũng được, và bản thân hai ông này cũng là diễn viên hài nữa, cho nên cái giá trị ông cười nó lại phụ thuộc vào cái cảm xúc và tình cảm của ông vào thời điểm đó, cho nên nó thật sự nó mang lại tính giải trí thì nhiều, chứ nó không có mang tính gì cao hơn nữa. Cho nên cái việc mà phát đi thì cũng không sao ha. Đối với Phát Huy là vậy, phát đi trên năm cái hình ảnh của năm chú Tiểu mà có thi thách thức đó thì cũng không sao. Đối với Phát Huy là vậy thôi nha. Còn cái việc mà cho tới thời điểm này, cái việc mà ngưng phát sóng cũng có những cái lý. Nếu mà Điền Quân đưa ra cái lý lẽ thuyết phục một chút, chẳng hạn như là đã bị đã bị cái thông tin mà về nguyên tắc đã vi phạm chương trình, chẳng hạn vậy. Cái thông tin mà được đoạt giải đó không nên công bố trước, không nên công bố trước để tiết lộ trước cái thông tin này, để tăng cái sự hấp dẫn cho người xem. Ví dụ như đạt trường hợp, ví dụ như rồi Thánh Súng mà đạt giải quán quân các anh chị, nếu mà trước đó Thánh Súng nói tôi đạt giải quán quân rồi, tôi livestream tôi đạt bán đồ hà rầm tôi đạt giải quán quân rồi đó các anh chị, thì liệu còn ai khi mà xem chương trình thách thức danh hài coi thử cái phần 1 thì Thánh Súng có còn cảm thấy xúc động các anh chị? Và kể cả có những người cảm thấy chương trình năm nay nhạt quá đó. Cho nên là rõ ràng thì sự công bố trước cái thông tin của cái giải nó sẽ khiến cái người xem mất đi cái sự hấp dẫn đó. Thì cũng có thể dựa vào cái yếu tố đó để mà xem xét lại coi thử là có nên hay không, cũng có đó. Thì nói chung là Điền Quân là phải là một người phải sáng suốt trong vấn đề này. Nếu đưa ra bất cứ vấn đề ngưng thì cũng phải có lý do hợp lý, mà không ngưng cũng phải có lý do hợp lý. Vì cái này là nó mang một cái tính sự tương tác cộng đồng rất lớn các anh chị. Vì cái quá trình diễn ra cái chương trình thì nó diễn ra sau, mà lại thì những cái lùm xùm ở trước đó nó diễn ra rất là dài rồi, gần hơn từ tháng 10 cho tới bây giờ rồi đó. Cho nên đó là lý do vì sao mà chia ra cái sự đối lập của bên cộng đồng mạng á, nó rất là cao và rất là căng thẳng trong thời gian vừa rồi. Nhưng mà nếu không khéo thì sẽ là rất là mệt, vì một cái chương trình chỉ thuần giải trí thôi, nhưng mà lại dẫn đến có những cái suy luận sẽ nguy hiểm, và sẽ dẫn đến cái luồng gọi là cộng đồng cổ suý nó tiêu cực. Đã nói rồi, em không có chính cúng gì hết mà Phương ơi ha. Mình nói ở đây, em đã nói rồi, hôm nay em đưa ra thông tin này thì điều gì sẽ xảy ra đó. Còn nghe các anh chị nghe kỹ thì sẽ biết ý em muốn nói gì. Còn bây giờ là em đưa ra thông tin này để cùng các anh chị bàn luận mà, đúng không? Nên hay không nên? Nếu mà nên thì nên có ý kiến gì, còn không nên thì nên nói theo thế nào là không nên
Đó, thì theo anh chị thì nãy giờ những một vài ý kiến của em như vậy thì anh chị thấy sao, còn ý kiến của các anh chị khác nữa, đúng không? Rồi, cho em chào thêm một số anh chị nữa nè, em thấy có nhiều anh chị mà em nãy giờ nó mới nè. Chào chị Đông Thi nè, chào Quỳnh Lê Phạm, rồi chào một trong những người mà rất là có kiến thức về Phật Pháp đây, bất động sản Cần Thơ. À, rồi bạn gì đây viết toàn tiếng Hoa tiếng Tàu không thôi nên là không biết. Bạn chia sẻ công tâm nha, không lại bể gạch xây nhà bây giờ. Đã chia sẻ thì là từ chia sẻ đây các anh chị phải hiểu rằng là em đem cái đó lên để chúng ta cùng xem một cái hướng và gợi ý để làm sao cho nó mang tính tích cực cho cộng đồng, chứ em không đem cái thông tin này lên để chia sẻ và lấy lòng các anh chị. Lưu ý nha, vì bản thân em không thể nào hài lòng. Video trước em đã nói rồi các anh chị đó, rồi đó, là sẽ có 3 nhóm người vô trong một cái video livestream, trong đó là những nhóm clone. Hồi nãy mình mới tải ra một cái nick rồi ha, tải một cái nick rồi, cái nick vô chat comment mà không liên quan gì tới nội dung là biết là dạng clone rồi các anh chị, là nick ảo mà mấy cái tool chạy á. Rồi một nhóm người là sẽ ủng hộ một bên, còn một nhóm người là sẽ ủng hộ bên đối lập. Thì nếu vậy thì em không thể nói theo dạng là thỏa lòng được cho các anh chị được, không thể được. Chị dạy em chỉ có dừng ở mức độ là đưa thông tin và đưa những cái mà cái khía cạnh mình là liên quan tới thông tin đó, rồi chúng ta có thể bàn luận anh chị theo chính kiến của các anh chị đó. Chứ còn em là đang là người đưa ra cái thông tin mà, thì em mà đứng chính kiến nào á, thì bên kia sẽ cho em đá đó, cho em đá ngay lập tức. Nhưng mà đối với em thì đá gạch thì không sao hết á. Nhưng mà quan trọng bây giờ, quan trọng em chia sẻ với các anh chị là cái theo cái chủ đề. Anh chị đọc kỹ giúp em cái chủ đề sẽ ra sao khi khán giả yêu cầu ngưng phát sóng đó, thì em sẽ đưa ra những cái thông tin cho các anh chị nó cùng với chủ đề. Chứ bây giờ em cứ đứng ra em than á, thì em nói thì em có rất nhiều cái để nói, nhưng mà phải không nó liên quan tới chủ đề thì nó làm chi đó, đúng không các anh chị? Các tiếng Hạnh Ngọc Lê này đó, tôi rất hy vọng là tuần này sẽ có phát sóng năm chú Tiểu. Tôi mong Điền Quân hãy suy nghĩ lại đó, bình thường thôi. Đúng rồi, đó là một trong những cái ý kiến của các anh chị đang xem vậy thôi. Có anh chị nào nói tôi không muốn bởi vì có thể làm sẽ ảnh hưởng đến bộ mặt gì đó bên văn hóa chẳng hạn vậy, thì có thể thì có comment, chứ em đâu có cản các anh chị đâu, đúng không? Còn em á, là đưa ra cái chủ đề rồi em sẽ có những cái nhận định bởi vì liên quan tới những cái thông tin liên quan tới chủ đề đó. Đó, thì để anh chị rộng đường để các anh chị bàn luận và các anh chị nhận xét nó. Chứ em mà nhận xét thì em chỉ cần nói lên tôi chẳng hạn như tôi không muốn, tôi yêu cầu tôi kêu gọi các anh chị làm ABCD như thế này là hỏng. Đó là mình sẽ mang không phải là một người chia sẻ nữa, mà mình lại là người trở thành kêu gọi kích động các anh chị. Và điều đó nó không hay, nó thực sự nó không hay, vì đường nào nó cũng không hay hết. Còn mình về chính nghĩa thì hiện tại cái chương trình này nó là chương trình giải trí, cho nên nói về chính kiến hay là chính nghĩa gì đó nó không có, nó thực sự nó không có phải nói trong cái nội dung hôm nay ha. Em quan niệm là vậy, còn khi nội dung khác em sẽ có chính kiến. Còn giờ hôm nay là cái nội dung này là nó liên quan tới cái phần phát sóng không thôi, cái phần danh hài, một cái phần thi mà nó mang tính giải trí, thì chúng ta nói về cái chủ đề đó, chứ đừng có nói về tự nhiên lôi kéo cái chuyện người khác cho làm gì các anh chị đó, đúng không? Tự nhiên nó lên lùm xùm lại thêm sự hiểu lầm. Cho nên hôm nay mình cứ nói về cái phần này có nên hay không nên thôi, đúng không? Còn lần sau chúng ta gặp nói một chủ đề khác thì nó sẽ khác rồi. Không tiếp tay nhưng dàn dựng tất cả. Mai Phương rồi, ok,
Bạn cứ ném đi cho mình nhận hết á, không sao hết. Nhưng Điền Quân cũng phải trả lời trước pháp luật. Ở cái góc nhìn góc nhìn từ vô cực, nhưng Điền Quân cũng phải trả lời trước pháp luật, chớ không thể nói khơi khơi. Ủa, cái này không biết rồi nha, cái này em không biết, tại vì không biết vì sao Điền Quân phải trả lời trước pháp luật là sao em không biết rồi nha. Một cái bạn có nick đây chắc tiếng Hoa nha, chắc tiếng Hoa. Lúc chưa biết thì ủng hộ, còn lúc biết rồi mà còn tiếp tay như vậy là có vấn đề. Bạn tiếng Hoa gì đó ơi, cho mình xin cái tên đi chứ mình không biết đọc tiếng kia. Vì tôi đã xem nhiều kênh, rất nhiều người yêu mến năm chú Tiểu. Mọi người rất hy vọng gì thách thức danh hài tuần này. Tại viết không có dấu nên đọc cũng hơi bị khó đây. Điền Quân bưng bít báo chí. Góc nhìn từ vô cực nói là giải trí cũng có tính tuyên truyền chính xác các anh chị. Như nãy Phát Huy có nói là họ mặc dù ở đâu, nếu các anh chị có những cái chương trình, các anh chị có thể cười lộn ruột luôn mà không thấy trên các cái kênh truyền thông, chẳng hạn như của đài truyền hình phát đó, thì đó đến tính bởi vì nó không có tính tuyên truyền các anh chị. Thì vậy cho nên là họ sẽ không phát. Còn có những cái ai mà làm cái chương riêng lẻ gì đó thì cứ tự nhiên ha. Giải trí thì cũng có phải tính chương trình, đúng, chính xác. Bạn Thinh Trần chỉ là giải trí thôi, chính xác, chỉ là giải trí thôi, cho nên là chúng ta không có lý do gì mà phải đưa ra những cái yếu tố khác để chúng ta bàn. Rồi Toho TV chào thầy, rồi chào bạn. Ủa, bạn là ai mình đâu có biết đâu. Nhiều view là hay rồi. Chuẩn bị cảm ơn Nguyễn Thị Hoa nhé. Chắc hôm sau mình phải mời bạn xem tướng cho mình quá. Bạn xem tướng giỏi quá trời luôn ha. Đây có một nick sống ở, không biết ở nước ngoài hay không. Không riêng gì Việt Nam lôi quá khứ đâu nha. Trên nước Mỹ ở mấy chục năm mà bị khám phá sự kiện như thế này là bị tống cổ về Việt Nam. Cái đó mình không biết. Trí Nguyễn, anh muốn nói về chủ đề gì? Trước hết anh phải tham khảo xem số lượng bao nhiêu % yêu cầu khán giả hay ngược lại. Bạn, cái này là một cái thông tin mình ghi rõ rất ở trong cái thumbnail rồi. Báo Thanh Niên đưa lên. Báo Thanh Niên đưa một cái bài. Chắc anh vô sâu cho nên là anh Trí Nguyễn không có nghe rõ cái phần đầu mình có nói. Phần đầu mình nói rõ ràng các anh chị là sáng nay mình đọc cái tờ báo thấy là Báo Thanh Niên đưa cái thông tin là như vậy và giật cái tích là lên như vậy, thì điều gì sẽ xảy ra sao, cho nên mình mới làm một cái chủ đề hôm nay chia sẻ đến các anh chị sẽ ra sao mà khi khán giả yêu cầu làm cái vấn đề đó rồi để nghe anh Trí Nguyễn. Rồi em thấy các anh chị cũng đa phần là rất là mong muốn là tiếp tục cái chương trình phát của năm chú Tiểu đó, thì rõ ràng là các anh chị đưa ra cũng hợp lý, vì các anh chị mong muốn nhìn thấy các em nhỏ nó vui vẻ, cái hình ảnh các em nhỏ thôi đó, thì trong cái chương trình giải trí thì nó là như vậy. Góc nhìn từ vô cực, Báo Thanh Niên đưa lên để dọn đường cho dư luận đó.
Thì hồi nãy giờ rồi em có chắc là các anh chị sao đây ta, tại vì á em đưa ra nãy giờ có thể là các anh chị vô sau các anh chị sẽ bị hiểu lầm đó. Em đưa ra thông tin rồi em đưa ra các anh chị này đó, vì sao chúng ta không thấy Điền Quân, anh Coleman post video liên quan tới Tỉnh Thất, vì sao Khương Dừa lại gỡ video xuống và không thấy đăng gì hết nữa về liên quan tới nhóm 5 chú tiểu này. Rồi bây giờ em đưa ra tới 4 cái lý do các anh chị, 4 cái yếu tố mà chúng ta thấy đó. Chẳng hạn như là tại sao kênh tập 12, 13, 13, 14 của Thích Danh Hài lại có trailer phần sau, nhưng tới cái tập 14 thì chỉ có thông báo là tuần này là có tập thứ 15 thôi, chứ không có cái trailer đó. Rõ ràng mình phải coi những cái yếu tố như vậy để sâu kết để sự kiện, coi thử là có lý do gì đó hay không. Vậy rồi đứng vai Điền Quân thì chúng ta phải vướng cái gì đó. Thì nãy giờ Pháp Huy đã phân tích cho các anh chị rồi, còn chuyện các anh chị chọn hay không chọn, hay là các anh chị nghĩ nó sẽ phát sóng hay không phát sóng là tùy các anh chị đó. Pháp Huy không kết luận ha. Đó, nãy giờ Pháp Huy mục đích là vậy các anh chị ha. Mùa cuối cùng của Thách Thức Danh Hài, Jimmy Watt, vẫn là chắc là mùa sau Thách Thức Danh Hài tiêu luôn chương trình rồi hả các anh chị? Không sao đâu gì. Anh Trần Thịnh Trần gì đây nè, vì có thể là các anh chị vô muộn, vô trong cái giữa chừng cái câu chuyện, cho nên là nghe nó cũng không hết đầu dưới đuôi. Nghe nghe mất khúc đầu mà thiếu khúc đuôi, cho nên khúc giữa là quất thôi. Chuyện đó cũng bình thường hả? Cho nên làm sao các anh chị. Anh bất động sản Cần Thơ nói mình đoán là khó có mùa thứ bảy. Cũng đoán có từ từ. Hình như trong cái nick Mai Phương này có cái gì đó là lạ nha. Hồi nãy giờ đưa ra những cái câu nó rất là kỳ. Để chúng mình coi thử là Mai Phương này là nick gì đây. Mình nghĩ là IP của nick Mai Phương hơi bị kỳ đó. Rồi thì có 3 vấn đề: lợi nhuận, thương hiệu và pháp luật. Các anh chị. Góc nhìn từ vô cực. Dạ, hồi nãy giờ thấy anh bình luận rất là có ấy nha, có chính kiến và có thể là đang nắm vấn đề rất chắc đây. Vấn đề rất chắc đây các anh chị. Rồi thôi thì em cũng xin chia sẻ đến các anh chị như vậy để chúng ta xem thử những gì mà Pháp Huy đưa ra cái thông tin như vậy, và những gì Pháp Huy thấy những cái sự kiện nó xảy ra cùng tương ứng với cái sự kiện vừa rồi, để mình sâu chuỗi lại coi thử là liệu cái yêu cầu ngưng phát sóng này có thể hay không. Nếu có thể thì cũng khuyên cũng nên là có một cái video nói, gọi là video hành lang các anh chị, công chiếu nói về vấn đề vì sao mà chia sẻ trên kênh cá nhân nào cũng được mà liên quan tới của Điền Quân đó, có thể là chia sẻ lý do vì sao mà phát và không thì cũng nên có một cái video để mà nói cho nên rõ ràng, để tránh sự gọi là hiểu lầm của khán giả. Ở đây chúng ta sẽ thấy rằng là rất dễ dàng nhận thấy là khán giả của chúng ta sẽ rất dễ hiểu lầm nếu không có những video giải thích thêm các anh chị. Vì hai bên đang gừ nhau như thế này bên nào cũng đòi là cải treo Điền Quân hết đó, mà như vậy thì nó hơi là gây khó cho Điền Quân đây. Vậy thì theo mình đó thì nên có một video trước cái vụ mà công chiếu hay không công chiếu cái phần mà 5 chú tiểu thì Thách Thức Danh Hài, thì là một giải pháp. Đó là mình theo của mình thôi nha, theo mình đưa ra như vậy.
nên có những video như vậy, để có nghĩa là sẽ có chính kiến tại sao không, chứ không thôi sẽ xây gây hiểu lầm, gây cái sự mâu thuẫn nhất thiết ở trong cộng đồng mạng ha. Thì đó là cái mình rất là mong muốn ở từ Điền Quân ha các anh chị. Rồi còn cái chuyện đó là mà cái công chuyện mà cắt hay không cắt, cái là cái đó của Điền Quân và bên nhà đài các anh chị ha, chứ mình không thể nào mà đâu có can thiệp cho được, cho nên là cũng không có chính kiến ha. Và với lại cái này là chương trình giải trí thôi, thì có thì coi nó vui, cũng có thì cũng vậy thôi. Vì bản thân thách thức danh hài đối với mình đó, thì mình cảm thấy bây giờ nó bắt đầu nó càng ngày nó càng nhiều rồi, cho nên mình coi nhiều cái mà ví dụ như nó có rất nhiều hạt sạn trong đó, càng ngày nó có nhiều hạt sạn trong một cái chương trình, thì cái chương trình nó làm giảm đi cái tính sự hấp dẫn rồi. Thì vậy cho nên là đối với mình thì nó không phải là quan trọng lắm ha, nó không phải quan trọng, không có thể thiếu cái chương trình thách thức danh hài được, là cái đó là không quan trọng. Cho nên đối với mình nó không phải là cái yếu tố ha, không yếu tố. Và bây giờ cho nên là mình không có cái chính kiến với cái phần kiến gì trong này hết ha các anh chị ha. Mình chỉ, nếu mà thấy qua sự kiện này, mình chỉ có cái lời khuyên, mình chỉ có cái suy nghĩ của mình đối với mà công ty Điền Quân thôi. Rồi anh thêm coi thử nha, có anh chị nào nói nữa không thì em xin phép xuống. Đó, bạn Huyền Lê này cũng mới vô, bạn Huyền Lê ơi, bạn mới vô cho nên là làm ơn cứ gặp bạn là mình thầy bói sẽ coi bị sai hết. Trước kia thầy bói coi mình là tướng số này là không thể nào giàu được đâu, nhưng mà gặp bạn Huyền Lê là nói thật là đủ gạch xây nhà rồi. Giờ ai cho em xi măng là xong luôn á các anh chị, là có nhà lầu rồi đó, là coi như tướng mấy thầy bói là thất nghiệp hết luôn. Nói đùa chứ bạn Hiền Lê, bạn mới vào cho nên là có thể bạn xem kỹ rồi bạn có thể nói ha. Rồi bạn có thể comment. Chú Tiểu giỏi quá nên họ ganh tị. Dung Nguyễn đến đây rồi. Gặp những cái nick này em sợ vô cùng luôn á. Ơi vậy vậy nãy giờ là anh chị nói thôi chứ không có nhiệm vụ chiếu hay không chiếu hả? Chiêu hay không chiếu là chiếu hay không chiếu hả? Dạ không, cái câu hỏi này không hiểu cho nên là không trả lời được. Chương trình nào đã đưa ra cộng đồng mạng cũng phải chân thật, không được lừa dối khán giả, tất cả phải được kiểm duyệt đàng hoàng. Việc này Điền Quân cân nhắc nhé, kẻo mất thương hiệu một cách vô duyên. Lừa dối khán giả là chỗ nào ta? Bích Đinh Thị Bích gì đây nè, bạn Đinh Thị Bích ơi, cái lừa dối khán giả là như thế nào bạn? Mình không hiểu cái ý chỗ này. Điên hay sao mà nghe lời ông đó bạn ơi? Ông đó là ai? Là mình hả? Không, tôi nói người kia. Khó hiểu quá. Không hiểu sao có mấy người lớn như vậy mà đi ganh tị mấy đứa nhỏ hồi đáng ghét. Hay các bạn nhậu nha. Vậy là không có những cái đọc xong rồi Phát Huy không thấy có cái câu nào để Phát Huy cần trả lời cho các anh chị. Thì thôi, những anh chị nào mà lỡ coi rồi thì dạ chiếu hay không chiếu là cái đó là của nhà đài các anh chị, nhà đài các anh chị ha. Cái quyền đó là quyền lực cao nhất của nhà đài, còn em không phải là của người nhà đài, cho nên sao em biết quyết định nó là chiếu hay không chiếu. Em mà có quyền làm cho chiếu liền ha các anh chị, chiếu đi chứ còn đâu có gì đâu, nó giải trí mà, đúng không?
chứ có gì đâu mà phải làm cho nặng nặng nhọc chi. Nhưng mà cái này nói như kiểu anh gì, như anh góc nhìn vô cực đó đó, dù có giải trí hay không, đi giải trí thì cũng phải có tính tuyên truyền đó. Cho nên là nếu mà nó là thuộc kênh cá nhân của em cho chiếu liền chứ không có chuyện gì xảy ra hết. Nhưng mà đây nó liên quan tới HTV và bên chỗ Điền Quân, công ty chịu trách nhận gì chịu trách nhiệm sản xuất cái nội dung Thách Thức Danh Hài đó các anh chị, thì họ phải làm việc và họ phải có cái ý của họ, chứ không phải là em chỉ chia sẻ đến các anh chị, em chia sẻ đến các anh chị để các anh chị có những cái suy nghĩ là bây giờ nó nên chiếu hay không chiếu thôi. Rồi còn lý do đưa ra thì em cũng đã đưa ra hết rồi, chứ em cũng không có giấu gì hết. Rồi để chúng ta rộng đường thoải mái để mà bàn luận ha các anh chị ha. Rồi cảm ơn các anh chị rất nhiều. Hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo của Phát Huy trên kênh Hello Sài Gòn. Và rất là cảm ơn mọi người. Hôm nay thì em rất là mong đợi có xi men mà không thấy. Ông thầy tu đó là tên gì tôi quên mất. Dạ rồi ạ, cảm ơn rất cảm ơn các anh chị. Hôm nay em đang cần xi men mà không thấy. Rồi hôm sau em sẽ khoe nhà mới của em các anh chị ha. Rồi cảm ơn các anh chị, nhờ các anh chị mà em có nhà mới sau lưng các anh chị ha. Đó, rồi ít bữa nữa em sẽ có ngôi nhà mới hơn nữa góc biển và đàng hoàng. Rồi cảm ơn các anh chị rất nhiều nha.